Xin chào anh em nhé. Con hàng săn từ sáng giờ đây, quá lì. Nhưng mà bị dị tật anh em ạ. Thì em sẽ cho anh em xem. Vừa mới xong được luôn. Đây, lông đuôi. Mùa đơn cui lại làm công. Lại hành từ sáng đến giờ rồi. Đây em nhé, thung này, toàn đồi núi luôn này. Đấy. Bây giờ hiện tại đã là 2 giờ chiều rồi. Giờ mới săn được nó. Có mấy cái clip nó đấu nữa anh em ạ. Gấu cánh mỏ cũng tít. Đầu to này. Đấu quá lì luôn. Siêu lì luôn, đấu. Có một con bên kia nữa. Nó săn con xòe về bên kia nữa. Đây anh em ạ. Quá khủng luôn. Bộ cầm đẫy tay. Cho anh em nhé, dị tật đây này. Một chân này nó bị dị tật này anh em này. Đây này. Con này già lắm. Đấu hay. Giọng to. Giọng chuông to luôn. Tiếc này bị dị tật nhé anh em nhé. Đây, chân bên này này. Dị tật đây này. Bấy vào mới biết này. Chân này thì 4 ngón đủ. Chân này thì có 3 ngón thôi. Mất một ngón. Đây anh em ạ. Dị tật ở đây nhé. Đấy. Có 3 ngón thôi. Chả biết đâu mất một ngón ấy. Đấy nét cho anh em. Chắc lại bị họ bắn sao ấy. Nào dị tật này. Chết một chân luôn. Chưa đến nét rồi anh em ạ. Bị chưa đến nét được. Vừa tao ca tay. Một tay quay một tay ấy. Đấy. Mất một ngón. Tiếc chưa. Quá đẹp luôn. Cuối cùng cũng thu phục được. Quá lì. Phải nói là quá lì. Em nhịn ăn trưa đây. Đơn cui sứt đi đầu. Mồi đơn cui. Cuối cùng cũng thu phục được nó nhé anh em nhé. Đây. Đầu mặt rất là đẹp. Đấy. Anh em nào có nhá ý với lại con hàng này thiết một chân này thì alo em nhé. Bị khỏe một chân bên kia. Đây. Rõ luôn này. Mất một ngón. Không thấy vết sẹo đâu. Đây, chân thì bị khỏe như này. Vẫn đậu ok. Đấy. Clip đấu thì có, nhưng mà clip kết thì quá lâu. Hành từ sáng tới nay không quay nữa. Còn chưa về đây anh em ạ. Toàn rừng núi luôn đây. Bên đấy là rừng núi đây. Đấy. Đã xong một con. Tắt clip đã. Hẹn anh em clip tiếp theo nhé. Em sẽ gắn link ở dưới bài viết anh em ạ.